Âm nhạc Đạo Phật ngày nay trân trọng giới thiệu đến quý tăng ni và Phật tử album Nụ Cười Mừng Xuân do thầy Nhật Từ biên tập qua các ca khúc của nhạc sĩ La Tuấn Dũng với những giai điệu ngân vang nhẹ nhàng và sâu lắng, qua sự góp mặt của các ca sĩ Trang Mỹ Dung, Thạch Thảo, Đông Quân, Lâm Minh Chi, Diệt Quang, Vũ Hà, Phương Thùy, Ngân Huệ, Quách Tuấn Du, Tú Sương, Vũ Bảo, Duyên Anh. Chương trình được hòa âm phối khí và thực hiện tại phòng thu của nhạc sĩ Anh Tú. Đọc lời giới thiệu, Quỳnh Giang. Khi mùa xuân trở về, các sắc hương trở nên tươi thắm, chứa chan biết bao ước mơ và hy vọng về một ngày mai tươi sáng. Dưới nắng xuân, trời đất dường như mới tinh khôi, quê hương hùng vĩ với non sông gấm dốc, mai vàng, đào đỏ và trăm hoa đua sắc thắm. Ông bướm dập dìu trên hương đồng cỏ nội, én liền chim bay trong không gian vô tận, gió thổi thông reo trên đồi vắng, và muôn người cất bước lên chùa dâng hương lễ Phật. Nhìn cảnh đời tươi xanh, tâm dõi bước thiền hành, hơi thở nhẹ nhàng sâu lắng, muôn ngàn hương hoa theo gió bay nồng nàn, cuộc sống trở nên hân hoan và hạnh phúc. Thấy rõ được bản chất của thời gian, xuân đến rồi đi, mọi vật theo luật vô thường để thay đổi, có gì để đáng luyến tiếc và sầu vương? Hãy để cho nụ tầm xuân nở bày hương sắc ý nhị, với chất liệu của tâm hồn thanh cao, tràn đầy lòng vị tha và tình thương yêu cuộc sống. Hãy để cho nụ cười hồn nhiên và thư thái nở trên đôi môi như những đóa hoa tươi thắm trên cành, để cuộc sống không còn đau thương và sầu muộn. Nếu cuộc sống là món quà quý báu ban tặng cho những ai biết thưởng thức, thì con người hãy quý trọng cuộc sống này bằng cách làm cho cuộc sống này ngày càng tốt đẹp và vui tươi với những nụ cười an nhiên. Nụ cười ta trao cho nhau là đôi cánh trắng thần tiên nhiệm màu. Nụ cười ta trao cho nhau là muôn thế giới bầu trời đám mây. Hãy cười, cười đi em, vì cuộc đời là đóa hoa thắm tươi. Xin mọi người hãy để cõi tâm thư thái, để thưởng thức các ca khúc mừng xuân vui tươi, để thấy cuộc đời này không còn sầu đau và trở nên đáng yêu hơn.